Sau đây là bài thơ Lụt Bão Lụt Miền Trung của tác giả Phùng Trung Chính, qua giọng ngâm của Thanh Hương. Xin mời các thi hữu cùng anh chị em thưởng thức. Miền Trung bão lụt thiên tai, dân nghèo sơ xác nổi trôi thành dòng, người mất con, vợ mất chồng, ông già bà lão khóc ròng xót thương. Lũ lụt bao phủ phố phường, làm nên bao nỗi đoạn trường tan thương. Bà con mất của ruộng vườn, heo gà bò chó không còn chết theo. Số nghèo sao mãi cứ theo, nhà thì lũ quân xác trôi đồng bào. Khi nào và đến khi nào văn minh tiến bộ, lẽ nào chết oan? Làm sao giúp đỡ dân làng, cho dân khuất cảnh lầm than đói nghèo? Chẳng lẽ lại bó tay sao, để điều bao phủ lẽ nào thế kia? Bao năm không biết thật an, làm sao chống nụ nước nhà an cư? Oán trời trách bão lụt ư, thiệt là thất đức giá mù xa. Mưa nghèo đói rách sân trường, sao mà ái qua đổ thừa bão dân. Tình thương dân tộc động lòng, dù cho mưa lũ thành đồng án tu. Chung nào tất cả thổ cư, để điều bao phủ thật hư thay liền. Dân tình thoát khỏi đảo điên, từ Lan đến Bắc mọi miền an vui. Nhìn mà nước mắt đầy vơi, đau lòng dạ xót tình đời bạc đen. Tất cả cũng bởi vì tiền, làm cho đất mẹ yếu phiền bao năm. Chết rồi không có chỗ nằm, miền Trung yêu dấu bao năm đói nghèo.